Here are the top 5 funk songs of the month. Number 5 we got Pixie Na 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 anh Phùng Thanh Đồ Anh Đô Pixie Phùng Thanh Đồ Anh Đô. Number 4 we got Anh Đô Mixi na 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 anh Phùng Thanh Đồ. Anh Đô Mixi Phùng Thanh Đồ. Anh Đô Mixi cảm ơn anh Đô Mixi. Number 3 we got Đô Mixi na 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 Phùng Thanh Đồ. Anh Đô Mixi anh Đô Mixi. Tê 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 Phùng anh Đô alo vu anh Đô. Number 2 we got Anh Đô Mixi, yeah. Cảm ơn anh Đô Mixi, yeah. Cảm ơn anh vì xây câu và trường học. Cảm ơn vì miếng khô gà anh tặng em khi, yeah. Alo Vũ ơi, Vũ đây Vũ đâu, tại sao miếng khô gà là ba miếng. And finally number 1 we got Đó anh Độ Mixi à, na na anh Phùng Thanh Độ, yeah, anh Độ Mixi.